Chào các anh chị. Thì hôm nay tôi sẽ nói tới cái vấn đề gọi là tư sản biến thể. Mà trước khi nói tới cái vấn đề đó thì tôi nói cái chuyện cá nhân của tôi một chút. Thì hiện tại tôi đang sống ở trong một cái ký túc xá. Phòng của tôi ở là có tới 4 5 người rồi. Các anh chị xem qua. Rồi, còn còn cái mà tiểu sử của tôi á thì các anh chị chắc cũng là có đọc qua rồi. Thì mấy cái chuyện mà cá nhân của tôi thì thôi. Tới bây giờ tôi cũng không muốn gọi là chi cứu để làm gì. Thì thôi các anh chị cũng bỏ qua luôn đi. Chứ bây giờ tôi tới đây để làm cái mới, để mà gọi là phát triển cái nền văn minh của nhân loại, chứ không phải tôi tới đây để mà chi cứu mấy cái chuyện cũ. Mà hiện tại là tôi không có tiền, nên tôi phải nhờ vả một sự tài trợ từ bên Hàn Quốc, tức là em rể tôi đó, Lee Jong Won đó. Và tất cả những cái tài sản của tôi, những cái doanh nghiệp của tôi vậy đó đều đã bị niêm phong hết rồi. Và tất cả những việc làm của tôi hiện tại luôn, từ hồi năm đầu tới bây giờ, từ hồi tháng 2 năm 2017 tới giờ, là hầu như là phục vụ lợi ích của dân Việt Nam, phục vụ lợi ích của người dân thế giới. Chứ nói chung tôi cũng không có lấy một đồng xu nào gọi là tiền lương hay là phúc lợi gì hết. Là tôi chỉ ăn cơm nhà thôi, tôi ăn tiền nhà đó. Bây giờ tôi xin tiền của em rể tôi đó, để mà tôi làm nên một cái gọi là cái chủ nghĩa xã hội mới, chứ cũng chưa có nhận bất kỳ một cái sự gọi là phúc lợi từ một cái chính phủ nào hết. Thậm chí chính phủ Việt Nam vẫn chưa trả lương cho tôi, và tôi làm cái này là tự tôi làm thôi, chứ còn chính phủ không, chưa trả lương đồng nào hết. Còn nay mai thì cũng không biết làm sao, nhưng mà trước mắt thì cứ làm xong cái này cái đã, cứ làm xong cái cuốn nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới này cái đã. Rồi mình bắt đầu để mà nói về với tư sản biến thể. Đó là những người vô sản, và sau khi họ được đầu tư, họ được chính phủ đầu tư khởi nghiệp, và họ đã sẽ trở thành tư bản. Mà khi mà họ trở thành tư bản rồi đó, nó xảy ra tới 4 trường hợp. Cái trường hợp thứ nhất là họ sẽ hòa đồng với những người tư bản, nghĩa là họ sống cái nếp sống của những người tư bản. Nhưng mà nói trắng ra mà nói, cái trường hợp thứ nhất nó xảy ra không nhiều. Tại vì những người tư bản á, họ luôn nói về cái nguồn gốc của người đó, của cái người tư bản mới nổi. Mà cái nguồn gốc của cái người tư bản mới nổi đó, thuộc về cái tầng lớp gọi là cái tầng lớp hạ lưu, là cái tầng lớp cuối cùng của xã hội. Mà họ ngoi lên thì làm sao mà cái người đại tư bản gạo cội ở đó mà người ta chịu ngồi ăn chung bàn với những người tư bản mới nổi. Cái chuyện đó nó rất là khó. Người ta sẽ có cái sự kỳ thị nhất định, nên cái trường hợp đó nó xảy ra là trên dưới chừng cỡ vài phần trăm. Nếu mà 100% người tư bản mới nổi là chỉ có 1-2% là có thể gọi là ngồi ăn chung bàn với những người tư sản gạo cội. Và cái trường hợp thứ hai á, là những cái người tư sản mới nổi đó, họ đứng một mình, tức là họ không chơi được với ai hết, thì họ đứng một mình thôi. Còn cái trường hợp thứ ba là những cái người tư sản mới nổi đó, là họ móc nối với những cái người vô sản, tức là họ thân với những cái người vô sản hơn. Còn cái trường hợp thứ tư á, là những cái người mà tư sản mới nổi đó, để tôi suy nghĩ xem, hồi nãy tôi mới nghĩ ra, bây giờ tôi cũng quên rồi. Những cái người mà tư sản mới nổi đó, thì họ, một là họ thân với giới tư bản, hai là họ đứng một mình, ba là họ thân với giới vô sản. Và cái trường hợp thứ tư là có lẽ là họ sẽ thân với những cái người ở nước ngoài nhiều hơn, tức là họ thân ở những cái giới tư bản mà xung quanh họ, ở những cái nước lân cận. Nếu mà họ làm ăn ở nước ngoài, nếu là họ xuất nhập khẩu gì đó. Và để mà tránh một cái cuộc chiến giữa những người tư sản mới nổi và những cái người tư sản gạo cội, là các anh chị buộc lòng phải kèm kẹp hai bên. Tức là các anh chị phải kèm kẹp được cái giới tư bản gạo cội. Nghĩa là khi cái chính phủ họ có cổ phần ở trong một cái doanh nghiệp lớn, thì lúc đó các anh chị buộc lòng phải cử nhân sự về đó để mà nắm cái lượng cổ phần đó. Thì khi mà các anh chị nắm, các anh chị cử cái người về đó nắm cái lượng cổ phần đó đó, thì
các anh chị nên cử những cái người gọi là người vô sản. Tại vì chỉ có họ thôi, họ mới có một cái nếp sống bình dân, mà họ lại giữ mấy chục % cổ phần trong những cái doanh nghiệp lớn như là Boeing hoặc là Airbus vậy. Mà các anh chị lại cử một cái người vô sản, tức là người không có tài sản gì hết, và người đó chỉ đại diện chính phủ để mà giữ cái khối lượng tài sản đó, chứ cái khối lượng đó nó không phải là của người đó. Và chính cái người đó sẽ tạo nên một cái làn sóng trong giới tư bản từ cái nếp sống bình dân của cái người đó. Và cái đó là một cái sợi dây vô hình, một cái sợi dây ràng buộc cái giới tư bản, tức là mình kéo cái cuộc sống họ hạ xuống một chút xíu là nhờ vào những cái người đó. Những cái người đó sẽ kéo cái cuộc sống của người tư bản hạ xuống một chút xíu. Nhiều người sẽ giống như là bị ngưỡng mộ cái nếp sống đó. Nhiều người sẽ rất là thích cái nếp sống bình dân đó, mặc dù tiền họ có rất là nhiều tiền, nhưng mà họ rất là bình dân. Và như thế là những người tư bản họ sẽ làm theo. Cuộc sống vẫn thượng lưu nhưng mà là vẫn bình dân, chứ không phải thượng lưu là mình có thể sống sung sướng được rồi, nhưng mà không thể nào mà mình đè đạp người khác được. Rồi khi mà mình kéo cái giới tư bản gạo cội đó nó tụt xuống một chút xíu rồi đó, thì mình lại cũng cái cổ phần đó mình lại cử những người vô sản đến những cái công ty mới nổi, là những cái giới tư bản gọi là tư sản biến thể, là từ vô sản mà đi lên tư sản đó, lại tiếp tục thay mặt cho chính phủ ở cái chỗ đó, ở cái chỗ những cái người tư sản biến thể, để cho họ không có bắt chước những cái người tư sản gạo cội. Mà khi họ có tiền rồi, họ bắt đầu đè đạp người khác, họ bắt đầu chống đối người khác, thậm chí họ chống đối cả chính phủ, chống đối cả cái giới tư bản luôn, và họ chống đối cả giới vô sản luôn. Nhiều người nó biến thể lên như vậy, họ không chấp nhận những cái người khác. Và nhiều người khi mà ở Việt Nam có một câu rất là hay thôi: giàu đổi bạn, là sang đổi vợ. Mà khi mà mình nghèo thì nó dễ chịu lắm, tới hồi mà giàu lên đi rồi biết, giàu lên đi mỗi người một tánh thôi, người ta sửa tánh hồi nào mình không đâu biết được. Với lại lúc đó mình đâu thể nào mình cấm người ta được. Nếu mà mình lại đó mình nói anh phải sống thế này thế kia là đâu có được, người ta đâu có chịu. Mình chỉ dùng một cái nguyên lý gọi là hết sức là đơn giản, tức là mình đưa những cái người đó ra, những cái người đại diện cho chính phủ đó, ra đó để làm cái vạch ngang. Cái vạch ngang này không phải là cái đích đến sau cùng của cuộc đời, không phải là cái giới thượng lưu, mà là cái vạch ngang này để kéo tất cả mọi người về gần với cái vạch ngang đó hơn. Tức là mình có giàu thì mình cũng đừng có đè đạp người khác quá. Dạng vậy, chính cái vạch ngang này nè, nó sẽ đưa cái giới tư sản gạo cội về với cái vạch ngang, còn nó sẽ đưa với cái giới tư sản biến thể lên. Khi mà họ tiến lên đó là họ tới vạch ngang đó họ sẽ dừng, tại vì họ sẽ nhớ là những cái ngày mà họ đói khổ. Họ sẽ không bao giờ tiến lên cái giới tư bản mà gọi là gạo cội đi, mà họ đi đàn áp người này hoặc là họ đi chèn ép người kia thì chắc không có đâu. Chỉ có một cách đó thôi là mình mới có thể kèm kẹp được họ. Và cái thứ hai là các anh chị phải có những cái gọi là cái hiệp hội, mà cái này thì thế giới tư bản có nhiều. Những cái hiệp hội này là của những cái doanh nghiệp ở trong một cái ngành, trong một cái nghề gì đó là người ta lập nên. Mà trong một cái hiệp hội nó sẽ chia ra thành nhiều trường phái, tức là những cái người lâu đời rồi những cái người mới nổi. Thì trong cái hiệp hội đó họ sẽ tự ràng buộc với nhau, họ sẽ có những cái luật lệ để mà ràng buộc với nhau. Và trong cái hiệp hội đó vẫn có người của chính phủ, là tại vì sao? Tại vì chính phủ có cổ phần trong tất cả các doanh nghiệp, hiệp hội nào cũng có cái chân của chính phủ hết. Vì vậy họ không thể nào mà họ tranh đấu với nhau ở trong đó được. Tức là mình cho họ cạnh tranh chứ không phải là không. Nhưng mà cạnh tranh không có tới nỗi mà xô xát, cạnh tranh không có tới nỗi là chia cùng đủ tặng, là như vậy là quá tàn ác, là không được. Mình chỉ cho cạnh tranh, tức là anh giỏi, anh hay, anh tiền nhiều thì anh lên, vậy thôi. Chứ anh đừng nghĩ anh có tiền xong rồi anh muốn làm gì anh làm là không được. Anh thấy gì doanh nghiệp người ta mới mở ra anh đổ tiền ra anh mua, hoặc là đổ tiền ra anh mua cái thị trường anh chèn ép là không được. Tại vì chính phủ nắm hết, không có cách gì mà giới tư bản có thể làm được chuyện đó. Còn đối với giới tư bản biến thể sẽ có những người rất là thân với cái giới vô sản. Họ rất là thân tại vì những người đó là nơi xuất thân của họ, mà họ rất là thân với cái giới vô sản. Cái số lượng này sẽ chiếm trên 50%. Nhưng mà chúng ta lại không đưa họ quá thân đối với những người vô sản.
Tại vì khi mà họ quá thân rồi á, thì những người vô sản họ sẽ không có đấu. Buộc lòng á, mình phải dùng cái vạch ngang mà hồi nãy tôi nói đó, là những người đại diện cho chính phủ đó, đó là cái vạch ngang đó. Họ phải về với vạch ngang, chứ họ không thể nào mà quay về với cái giới vô sản. Rồi họ ở với cái giới vô sản đó, họ mới thấy cái giới vô sản bị đàn áp, gọi là bị bất công. Tại vì họ không có tiền, họ rất là bất công, giống như vậy. Vì vậy á, là họ phải phấn đấu lên, chứ không phải cái giới tư bản về đó mà đỡ cho họ là không được. Mà nếu cái giới tư bản mà về đó mà đỡ cho họ, là tôi bảo đảm với các anh chị luôn, trong quốc gia các anh chị sẽ nổi chiến ngay lập tức. Thì cũng như hồi ngày xưa thôi, cuộc cách mạng sau chủ nghĩa thì nó cũng vậy thôi. Tức là cái giới tư bản đó, một số người tư bản đó, họ mới không sống được cái cách sống mà gọi là thượng lưu đó, gọi là đè đạp những người vô sản đó. Họ quá thân với những người vô sản nên họ tiến hành lật đổ vô triều đại tư bản là như vậy. Vì vậy mình hạn chế cái chuyện đó, không cho họ thân quá. Tại vì giới vô sản họ phải chịu cái sức ép, cái đó không phải gọi là sự đè đạp mà là một cái sức ép. Vì ở đây chính phủ đã nắm hết rồi, không có ai đè đạp ai hết. Nhưng mà làm sao chúng ta gọi là, mình nói một câu như là sắp tới Việt Nam cũng có những cái chương trình đó, là cái bảo hiểm xã hội, cái bảo hiểm y tế của bên Việt Nam đó. Thì tôi cũng đề nghị là tôi cũng lên một kế hoạch đó là mình chia ra nhiều thành phần. Với như cái người nghèo thì họ mua 10 đô đi, còn cái người giàu mình bán cái 10 đô đó người ta có mua không? Người ta mua người ta đâu có xài, tại vì người ta quá nhiều tiền, bắt người ta vô nằm chung giường bệnh với những người nghèo, dễ gì người ta chịu. Cái đó là cái dở đó. Mà ở Việt Nam á, họ sống cộng sản họ quen rồi, có thể là thay đổi chút đỉnh thì được, không cần thay đổi nhiều. Còn ở cái nước tư bản như các anh chị, họ đã sống bị đè đạp quá lâu, mà bây giờ các anh chị mở cho họ, các anh chị đầu tư cho họ, là các anh chị phải kìm được họ, chứ nếu không là nội chiến. Không là giữa cái giới tư bản mới nổi đó, họ sẽ đánh lại cái giới tư bản gạo cội. Tại vì họ thân với những người vô sản, họ sẽ đánh lại. Họ đánh từ thương trường cho tới chiến trường cho tới chính trường, đủ kiểu. Mình ở đây mình không phải là mình ngăn họ, mình nói mình cấm họ chơi với giới vô sản là không bao giờ được. Mình không cấm, nhưng mà mình đưa ra những cái trường phái mới, tức là mình kéo hạ cái giới tư bản gạo cội xuống đi, xuống một chút, để mà cho cái giới tư bản này nè, họ mới cảm thấy rằng đó, cái này là cái áp lực cuộc sống thôi, chứ không phải là cái sự đè đạp, thì họ mới tiến lên cái vạch đó. Chứ nếu mà họ mà thấy cái đó là một cái sự đè đạp, là họ sẽ nắm tay với những người vô sản, họ chống đối lại thế giới tư bản, là